Tôi xuyên làm nam phụ độc ác trong cuốn tiểu thuyết, nhưng vô tình biết được tương lai mình sẽ mất hết tài sản. Vì che chở cho nữ chính mà chết thảm. Vì vậy tôi đã thức tỉnh. Nữ chính 18 tuổi hiện tại đang chờ đợi gì đó. Giọng điệu tỉnh táo, nói rằng tôi sẽ không chấp nhận bất kỳ sự bố thí nào của anh đâu. Được rồi, tôi nhanh chóng cầm lấy chìa khóa và thẻ ngân hàng. Đối mặt với ánh mắt kinh ngạc của cô ta, vẫy tay chào tạm biệt. Sau khi giờ thể dục kết thúc, Liễu Như Yên tức giận chặn tôi lại, ném một chùm chìa khóa xe và thẻ ngân hàng xuống trước mặt tôi. Tôi đã nói tôi sẽ không chấp nhận bất kỳ sự bố thí nào của anh. Nói xong dừng lại một chút lạnh lùng, bổ sung thêm một câu, và đừng lãng phí thời gian vào tôi nữa. Tôi sẽ không thích anh đâu. Tôi đứng dưới bậc thang, ngước lên nhìn cô ấy với vẻ nghi ngờ. Tôi không hiểu. Liễu Như Yên nghèo đến mức không đủ ăn, mỗi ngày phải chạy hơn 200 km để chăm sóc mẹ cô ấy bị bệnh. Tại sao lại không chịu nhận xe và thẻ mà tôi không hiểu. Những người tôi tiếp xúc đẹp hơn và giỏi hơn cô ấy rất nhiều. Tại sao lại nhất quyết yêu cô ấy? Trở thành con chó liếm giày của Liễu Như Yên, bị mọi người trong trường khinh thường. Nhưng ý nghĩ kỳ lạ đó vừa lấy lên, liền bị một lực lượng vô danh nào đó đè xuống. Tiếp theo, tôi như một con robot được cài đặt sẵn chương trình, khiêm tốn và nịnh nọt cắn môi, nhặt chìa khóa và thẻ cẩn thận đưa đến trước mặt cô ta. Liễu Như Yên, tôi không bố thí cho cô đâu, tôi chỉ thương hại cô thôi. Trong mắt Liễu Như Yên lộ ra sự ghê tởm rõ ràng. Sự thương hại của anh khiến tôi buồn nôn. Cô ta đột ngột giơ tay đẩy tôi một cái. Tôi không đứng vững, vội vã ngã xuống cầu thang. Một cơn chóng mặt dữ dội ập đến. Đột nhiên trong đầu tôi xuất hiện một đoạn ký ức. Hóa ra tôi chỉ là một nam phụ trong chuyện ngôn tình cừu dỗi học đường. Người cô ta thực sự yêu là Thanh Mai Trúc Mã, Bạch Nguyệt Quang của cô ta, Đào Su. Tuy nhiên nửa năm sau, mẹ Liễu Như Yên qua đời. Cô thi trượt đại học. Dưới nhiều áp lực, cô chọn ở bên tôi, nhận tài trợ từ gia đình tôi để đi du học. Tôi nghĩ đó là một sự khởi đầu mới, nhưng cô ấy lại cho rằng đó là sự sỉ nhục. Trong 5 năm ở bên, tôi gần như chưa bao giờ đối xử tốt với tôi. Sau đó cô ấy về nước, cùng với những người bạn bè kết giao ở nước ngoài, thiết kế kế hoạch phá sản công ty nhà tôi, xâm chiếm tài sản của gia đình tôi. Khi kẻ thù tìm đến, cuối cùng cô ấy cũng không chớp mắt mà cứu Đào Su. Nhìn tôi bị đâm chết trong vũng máu, hình ảnh cuối cùng trong đầu tôi là tôi che ngực, vội vã ngã xuống. Còn Liễu Như Yên thì ông lấy Đào Su, chỉ bị sợ hãi, không ngoảnh đầu nhìn lại mà rời đi. Cô ta 25 tuổi, vẻ mặt lạnh lùng, trùng hợp với ánh mắt đầy khinh thường của cô ta. Khi 18 tôi nhìn chăm chăm vào nó trong nửa phút. Liễu Như Yên chỉ hoảng loạn một lúc, nhưng khi chuông vào học vang lên, bước chân muốn rời đi của cô ta ngậm ngừng lại, sau đó không chút do dự quay đầu lại nói, nếu không muốn muộn học thì cứ nằm đó giả chết đi. Đừng tưởng rằng như vậy tôi sẽ thương hại anh. Đầu óc mơ hồ của tôi ngay lập tức tỉnh táo lại, giọng khàn khàn gọi, chờ đã. Liễu Như Yên dừng lại nhưng không quay lại, không kiên nhẫn nói, sao nào, tôi chỉ đẩy anh một cái thôi. Anh cũng chưa chết, chẳng lẽ anh muốn tôi cống anh sao? Lúc cô ta nói, tôi đã dựa vào tường di chuyển đến trước mặt cô ta. Sau đó dưới ánh mắt ngạc nhiên của cô ta, cầm chìa khóa xe và thẻ ngân hàng trong túi áo của cô ta, không ngoảnh đầu lại, vẫy tay chào tạm biệt. Con ngốc ham tiền không ngờ chứ. Bài hát thức tỉnh lên rồi. Ai muốn cõng thì cõng đi. Buổi chiều tan học, tôi lên xe của gia đình đến đón tôi. Chủ lái xe không ngay lập tức lái xe. Tôi đang nghi ngờ anh ta đang chờ gì. Một bóng hình gầy gò đi qua. Chủ lái xe ngay lập tức kéo cửa sổ xe xuống với tay. Lưu tiểu thư không lên xe sao? Ánh mắt khinh thường của Liễu Như Yên qua cửa sổ kính dày rơi xuống người tôi, giống như lời nói của tôi vào buổi sáng. Trong mắt cô ta chỉ là một người đàn ông đang giận dữ. Tôi bực mình mở miệng, chú là lái xe của gia đình tôi hay của Liễu Như Yên? Chú tài xế nụ cười đóng băng, thiếu gia nói gì vậy? Dĩ nhiên là của thiếu gia, nhà tôi không có tiểu thư họ Liễu, lần sau gọi nhầm, tôi sẽ thay đổi tài xế. Được rồi lái xe, vâng vâng. Chú tài xế khởi động xe, lưu luyến nhìn Liễu Như Yên. Trong chuyện gốc, ngoài bố mẹ tôi, tất cả mọi người xung quanh đều cho rằng Liễu Như Yên tốt, ngay cả khi cô ấy ăn bám, họ vẫn cho rằng Liễu Như Yên có bản lĩnh, là tôi bất nhân bất nghĩa ép buộc cô ấy. Tôi nhìn qua cửa sổ xe, nhìn Liễu Như Yên đang mở khóa xe đạp. Trong cốt truyện, chìa khóa xe và thẻ mà tôi đưa cho cô ấy vào buổi sáng, dù cô ấy khiêm tốn nói rằng không cần, nhưng trong lòng lại suy nghĩ, sau khi giao hết tiền vẫn lái xe tôi tặng, chạy qua lại giữa bệnh viện và trường học, dùng thẻ của tôi trả tiền thuốc cho mẹ cô ấy, nhưng vẫn phải giả vờ như tôi ép buộc cô ấy, làm cho tôi bị thiệt thòi. Nhưng bây giờ cô ấy không có gì cả. Con đường 200 km và chi phí điều trị cao ngất ngưỡng này, cô ấy sẽ làm sao? Gần kỳ thi đại học, mặt trời càng ngày càng nóng gắt. Tôi đã về nhà, thưởng thức dưa hấu và làm bài tập một cách thoải mái. Liễu Như Yên mời đến cổng bệnh viện với một mái tóc ướt mồ hôi. Làm xong bài tập, tôi gọi điện thoại cho mẹ. Mẹ ơi, mẹ ở đâu? Con có chuyện muốn nói với mẹ. Kết cục của nhà võ lần lượt xuất hiện trong đầu tôi phải nhắc nhở bố mẹ tránh mọi thứ có thể gây bất lợi cho công ty. Sao vậy, con bị bệnh à? Chúng ta đang ở bệnh viện. Bệnh viện nào? Bây giờ con đến. Nhận được địa chỉ, tôi bảo chú tài xế đưa tôi đến bệnh viện. Vừa đi qua sảnh thanh toán, liền nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Bác sĩ, bác hãy mổ cho mẹ tôi trước. Tiền tôi sẽ tìm cách bù sau. Người đàn ông được gọi là bác sĩ Lâm thở dài. Bệnh viện có quy định, cô không trả tiền, tôi cũng không thể làm gì. Tiền thuốc trước cô cũng còn nợ đấy. Tôi đã cố gắng giải quyết rồi. Nếu mấy ngày này cô không có tiền thì chỉ có thể cho mẹ cô xuất viện. Liễu Như Yên bị đẩy ra, ngồi xuống đất với vẻ tuyệt vọng. So với cô ta tự tin ở trường vào buổi sáng, thật sự khác biệt như hai người. Hóa ra Liễu Như Yên cũng có lúc cúi đầu. Lý do gì khiến cô ấy kiêu ngạo như vậy? Là
Là tình yêu ngu ngốc của nam phụ sao? Tôi vượt qua cô ta đi về phía thang máy, vừa đi đến bên cạnh cô ta, Liễu Như Yên đang cúi đầu, đột nhiên nghiến răng nói: Võ thiếu gia, anh thắng rồi. Tôi câm nín, vô thức quay đầu lại. Gì cơ? Liễu Như Yên đứng dậy. Cô ta thấp hơn tôi một cái đầu, nhưng trên người có một chút áp bức. Cô ta ngẩng đầu lên kiên cường nhìn tôi. Anh không phải muốn xem tôi bị thảm hại sao? Hy vọng tôi bế tắc rồi, chấp nhận sự bố thí của anh. Cô bị bệnh à? Cô ta cười lạnh một tiếng. Kết luận tôi đang cố giả vờ như bố thí mà giơ tay về phía tôi. Cho tôi đi. Tôi nhíu mày. Cho gì vậy? Anh không phải đến đây để gửi thẻ ngân hàng cho tôi sao? Nói xong dừng lại một chút, giọng điệu càng thái quá. Đừng bảo tôi rằng anh xuất hiện ở đây chỉ là sự trùng hợp. Võ thiếu gia, anh là người như thế nào? Tôi biết rõ quá mà. Tôi bàng hoàng. Tác giả của truyện gốc là ai vậy? Là nữ chính có tam quan không đúng như vậy. Không phải đâu chị hai à. Tôi xin cô hãy nhớ rõ nhà tôi có tiền. Nhưng tôi không ngốc. Bố mẹ tôi mỗi năm quyên góp không ít tiền, nhưng tôi chưa bao giờ thấy người được tài trợ lại nói chuyện với người tài trợ với giọng điệu bố thí như vậy. Hoàn cảnh của cô thật sự thảm thê, nhưng cô không thể như một con chó điên mà cắn người như vậy được. Nói cho cùng tôi cũng không tệ với cô đâu. Trước đây, khi tôi thích cô, luôn cho cô ăn ngon mặc đẹp. Người ta chửi tôi là chó liếm tôi cũng không nói gì, dù sao tôi cũng là thiếu gia nhà võ mà. Cô có cần phải làm như thương hại tôi vậy không? Cô có phải ghét người giàu không vậy? Có tiền thì có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Tự do xúc phạm người khác sao? Võ thiếu gia, anh chưa bao giờ hiểu. Tôi cũng không hiểu anh ghê tởm đến nhường nào. Được rồi, vì cô ghét tôi như vậy thì cứ ghét như cô muốn đi. Lời nói của tôi vừa dứt, thang máy bên cạnh mở ra, một tiếng la hét tan nát lòng, giọng nói gay gắt đầy sự oán hận vang lên. Võ thiếu gia, anh đừng có bắt nạt Như Yên. Giây tiếp theo, tôi bị ai đó đẩy mạnh từ phía sau, va chạm mạnh vào tường. Tôi đau đớn quay người lại, một người cao gầy, da đen nhạt, tóc hai mái, đứng trước mặt Liễu Như Yên. Như gà mái bỏ con mà hung hăng nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi dùng ngón chân cái cũng biết người này là ai. Thanh mai trúc mã của Liễu Như Yên, nam chính trong truyện, có ngoại hình thanh tú. Đào Su. Võ thiếu gia, anh đừng có quá đáng. Tôi chưa kịp nói gì, Đào Su như một người chiến sĩ công lý, chỉ ngón tay vào mũi tôi mắng chửi. Như Yên có phẩm cách, chắc chắn sẽ không bị những đồng tiền bẩn thỉu của anh quyến rũ. Hành động như anh chỉ biết dùng tiền mua lòng người. Thật sự ngây thơ và nực cười. Tôi nhìn chằm chằm vào anh ta với vẻ mặt không cảm xúc. Có lẽ ánh mắt quá áp bức. Liễu Như Yên nhíu mày nói lạnh lùng. Anh đang nhìn gì vậy? Đào Su nói sai sao? Nghe thấy vậy, Đào Su ngay lập tức có lòng tin. Dù Như Yên không muốn nhận tiền của anh, nhưng vì gì Liễu? Tôi có thể đồng ý giúp anh nói chuyện với họ. Nhưng Võ thiếu gia, đừng tưởng rằng như vậy anh sẽ có được lòng Như Yên. Liễu Như Yên ghê tởm nhíu mày. Làm sao? Chẳng lẽ anh muốn tôi phải biết ơn anh sao? Tôi lườm cô ta một cái, quyết định lấy điện thoại ra ấn số 110. Những lời nói vừa rồi của hai người, hãy nói với cảnh sát đi. Không lẽ cảnh sát cũng bị ngôn lù sao? Đào Su ngạc nhiên mở to mắt. Anh muốn báo cảnh sát? Sao lại thế? Anh rất thích Như Yên. Nếu báo cảnh sát, cô ấy sẽ ghét anh suốt đời đấy. Lời nói của anh ta vừa dứt, tôi không do dự ấn nút gọi. Sợ chậm một giây sẽ bị Liễu Như Yên nói thêm gì đó. Trong 20 phút chờ cảnh sát đến, Đào Su thay đổi cách thuyết phục. Võ thiếu gia, tôi biết anh đang căm ghét Như Yên vì cô ấy từ chối sự bố thí của anh. Nóng giận trong lòng. Thế này đi, anh cho tôi tiền. Tôi sẽ giúp anh thuyết phục Như Yên. Anh hủy cuộc gọi điện thoại báo cảnh sát. Chúng ta cũng không nợ nhau. Tôi cũng vì muốn bảo vệ Như Yên mới ra tay. Tại sao anh không thể suy ngẫm lại lỗi lầm của mình, mà phải ép chúng tôi vào con đường cùng? Nếu cảnh sát đến, suốt đời Như Yên sẽ bị hủy hoại. Anh có nhân tâm không? Võ thiếu gia, đây là cách anh nói anh thích cô ấy sao? Thật sự không có giá trị. Tôi khoanh tay dựa vào tường, giữ khoảng cách an toàn với họ. Nghe thấy lời nói của anh ta, tôi suýt nữa lật mắt lên trời. Dùng tiền của tôi mà còn ra tay với tôi, lợi ích và lời hay đều thuộc về hai người. Hơn nữa người hủy hoại hai người không phải là tôi, mà là chính hai người. Người chặn tôi ở đây hôm nay là anh. Luôn như một người phụ nữ ghen tuông, nói không ngừng cũng là anh. Sai lầm của tôi là hôm nay ra ngoài không xem lịch, gặp phải hai người. Sắc mặt của hai người càng ngày càng xấu, đôi mắt đen như mực của Liễu Như Yên nhìn chằm chằm vào tôi, cho đến khi cảnh sát đến, hai người vẫn còn một vẻ mặt không tin nổi. Cảnh sát kiểm tra camera giám sát. Tôi luôn miệng nói. Hai con chó điên không lý do bỗng dưng xông ra tấn công tôi, cuối cùng không thể giải quyết thỏa thuận, họ phải chịu trách nhiệm chi phí điều trị của tôi và phải đến cơ quan công an nhận sự giáo dục. Trước khi rời đi, Liễu Như Yên liếc tôi một cái hung hăng. Suốt đời này tôi không thể nào thích anh. Tôi không quan tâm mà nhún vai. Ai cần đến cô? Tôi đến bệnh viện thăm bố. Vân Chi cũng ở đó thấy tôi, cô ấy hư một tiếng. Hai người lờ nói chuyện với nhau. Tôi kéo Vân Chi ra khỏi phòng bệnh. Việc tài trợ Liễu Như Yên có thể dừng lại được rồi. Vân Chi ban đầu còn coi thường, bỗng chốc thay đổi sắc mặt, ngạc nhiên mở to mắt. Sao vậy? Hai người chia tay à? Tôi nhìn nó với vẻ mặt không cảm xúc. Nó không biết chúng tôi chưa bao giờ ở bên nhau. Từ khi mẹ Liễu Như Yên có chuyện, tôi bí mật bảo Vân Chi dùng danh nghĩa nhà Vân tài trợ Liễu Như Yên, mỗi tháng cho cô ta 5.000 tiền sinh hoạt, còn xin trường miễn học phí cho cô ta. Lúc đầu, Liễu Như Yên sẽ lịch sự viết một số lá thư cho Vân Chi để bày tỏ lòng biết ơn. Tất nhiên những lá thư đó đều do tôi đọc, cũng là do tôi viết hồi âm. Có lẽ bởi vì tôi viết hồi âm quá nồng nhiệt, tràn đầy cảm xúc.
Dần dần chúng tôi bắt đầu nói chuyện những chủ đề nhạy cảm qua thư, nhưng Liễu Như Yên không hề biết. Chỉ cho rằng người trao đổi thư với mình là một chàng trai tên Vân Chi. Trước khi tôi thức tỉnh mà say sưa như vậy, lý do lớn nhất là cho rằng Liễu Như Yên là cô gái nhẹ nhàng và tiết chế trong thư, chứ không phải là hình ảnh điên rồ ở trường. Vân Chi thấy tôi màu mặt liền nhếch môi. Được rồi, anh suy nghĩ đi. Nhưng tôi vẫn phải nhắc nhở anh. Liễu Như Yên không phải là người tốt. Việc tài trợ đã dừng. Cô ta không còn nguồn thu nhập. Đừng ngốc nghếch cho cô ta tiền mà dùng. Biết rồi. Đồng thời trong lòng âm thầm hối hận. Xung quanh mình vẫn còn người bình thường. Ta sâu trước đây lại không nghe lời, mang theo tâm trạng như vậy. Trên xe về nhà cùng mẹ, tôi luôn im lặng. Mẹ vờn điện thoại, không quay đầu hỏi tôi, sao vậy, tâm trạng không tốt à? Cũng không phải là con đang nghĩ chúng ta có thể bỗng dưng phá sản vào một ngày nào đó không? Mẹ tôi thấy hài hước, kéo tôi một cái, sao lại thế? Có phải là tiền cho con không đủ không? Nói xong lại chuyển cho tôi 50.000. Tôi hớn hở nhận tiền, nghiêm túc nói. Không phải là vậy, hôm qua con mơ một giấc mơ không tốt. Tóm lại mẹ ơi, mẹ và bố phải hứa với con. Tuyệt đối không được sử dụng phương pháp bất hợp pháp để cạnh tranh, cũng không được lưu trữ những tài liệu quan trọng trong máy tính của công ty. Hiểu chưa? Mẹ tôi suy nghĩ một lúc. Biết rồi. Tôi mới lại mỉm cười. Mẹ đang nhìn gì vậy? Mẹ tôi giơ cao điện thoại. Cho tôi xem trang bị của bác sĩ Lâm trên vòng bạn bè. Có một bệnh nhân bị ung thư tử cung cần quyên góp. Mẹ nghĩ nên quyên góp một chút. Lời nói của mẹ vừa dứt, con mắt tôi bỗng chốc thu nhỏ lại. Tôi nhớ ra người cần quyên góp chính là mẹ Liễu Như Yên. Trong chuyện gốc, bác sĩ Lâm giúp đỡ quyên góp, mẹ tôi quyên góp 200.000, nhưng do vấn đề về luân chuyển vốn của nền tảng, số tiền này bị kéo dài gần 3 tháng mới đến tài khoản. Mẹ Liễu Như Yên không thể chờ đến khi có phẫu thuật, nên đã ra đi. Liễu Như Yên đau khổ tột cùng, dồn tất cả sự ghét thù vào gia đình chúng tôi và bác sĩ Lâm. Cô ấy thề phải lột da của chúng tôi. Kết quả cuối cùng rõ ràng, cả gia đình chúng tôi phá sản. Bác sĩ Lâm mất 2 cánh tay, không thể nào làm bác sĩ nữa. Tôi gần như không do dự mà ấn tay mẹ tôi. Mẹ ơi, đừng quyên góp cho họ. Mẹ nghi ngờ nhìn tôi. Sao vậy? Nhà chúng ta mỗi năm quyên góp cho tổ chức từ thiện hàng triệu đồng, cũng không thiếu chút này. Tôi không nói sự thật với mẹ. Ung thư không thể chữa khỏi. So với việc để họ chịu đau khổ điều trị, hãy dùng số tiền này cho người sống. Mẹ tôi không nghĩ nhiều, đóng điện thoại lại gật đầu. Cũng đúng thật. Từ sau sự việc ở bệnh viện, tôi và Liễu Như Yên bắt đầu chiến tranh lạnh. Trong trường có rất nhiều người xem chúng tôi hỏng hớt, đều phát hiện ra điều không bình thường. Giờ thể dục, nhóm bạn gái của Liễu Như Yên tò mò đến gần hỏi. Như Yên, cô và Võ thiếu gia cãi nhau à? Lát chúng tôi và họ ngồi cạnh nhau, cuộc nói chuyện của họ dễ dàng lọt vào tai tôi, giống như cố ý nói cho tôi nghe vậy. Cách xa nhau nửa mét, ánh mắt lạnh lùng của Liễu Như Yên rơi vào người tôi, ngay lập tức hừ lạnh một tiếng. Thấy vậy, mấy cô gái liền cười thầm. Cãi nhau gì chứ? Chỉ là con chó liếm giày. Võ thiếu gia này, có dám cãi nhau với Như Yên chúng ta không? Chắc chắn là Như Yên không muốn trả lời anh ta. Đừng nhìn, Võ thiếu gia giờ đang mặt mày âm u. Lát nữa anh ta sẽ lại nhìn Như Yên với ánh mắt mong chờ. Đến gần Như Yên các cậu có tin không? Mấy người liền nói tin. Thật sự là trước đây tôi quá ngọt ngào, hầu như mỗi ngày đều theo sau Liễu Như Yên. Họ cho rằng tôi vẫn giống như trước. Lời nói này khiến Liễu Như Yên trước đây bị tôi làm cho mất mặt, hài lòng hơn một chút. Cô ta lén lút cong môi, ý nghĩa không rõ ràng mà liếc tôi một cái. Tôi không nhịn được lật mắt một cái. Diễn xuất còn nhiều, mấy người thấy Liễu Như Yên cuối cùng cũng không còn mặt mày lạnh lùng, lén nhìn nhau một cái, thử dò nói. Như Yên, hôm nay là sinh nhật của Denzel, tối nay đi KTV hát hò nào? Liễu Như Yên không do dự mà nói. Được rồi, đi thôi. Tôi về nhà xin mẹ một chút tiền, tối nay chúng ta không say không về. Nghe vậy Liễu Như Yên nhíu mày lại. Sinh nhật của cậu mà lại bảo cậu khao. Nhưng nhà mấy cậu khác kiểm soát nghiêm ngặt, cũng không có tiền, để tôi khao đi. Liễu Như Yên nói xong lời này, những người khác ngay lập tức lộ ra vẻ đắc thắng, vội vàng nịnh nọt. Quả là Như Yên đối với chúng ta luôn rất tốt. Đúng vậy, Như Yên thật là có nghĩa khí. Chỉ là con chó liếm giày Võ thiếu gia này, làm sao có thể xứng đáng với Như Yên. Lời nói này đã khiến Liễu Như Yên rất hài lòng, nó cảm thấy hình ảnh của mình trở nên cao thượng. Nhưng trong tai tôi chỉ cho rằng người này có vấn đề về não. Trong chuyện gốc, Liễu Như Yên là một người rất có nghĩa khí, sau này thu hút được rất nhiều người tuân theo, sẵn sàng làm việc cho cô ta. Nhưng nhân vật này ở giai đoạn đầu rất ngốc. Bản thân cô ta có gia cảnh khó khăn, từ nhỏ đã mất bố mẹ bị ung thư tử cung, hoàn toàn phụ thuộc vào 5.000 tiền sinh hoạt mà tôi dùng danh nghĩa Vân Chi tài trợ. Số tiền này trong số học sinh trung học phổ thông trung bình là 1.000 đồng, là rất đáng kể. Nhóm bạn gái này vì muốn sai tiền của Liễu Như Yên nên nịnh nọt cô ta. Liễu Như Yên thích cảm giác làm chị cả, mỗi tháng cho chúng xài tiền càng ngày càng nhiều, dẫn đến 2 năm được tài trợ không tiết kiệm được 1 đồng. Bây giờ nghĩ lại, nếu cô ta có thể tiết kiệm tiền mỗi tháng, rồi tìm việc làm thêm vào cuối tuần, hơn 2 năm như vậy cũng có thể tiết kiệm được tiền phẫu thuật cho mẹ cô ta rồi. Buổi chiều tan học, tôi đợi lái xe đến đón ở cổng trường. Lúc này Liễu Như Yên cùng nhóm bạn hư hỏng nói cười với nhau, bước vào máy admin bên cạnh cổng trường. 5 phút sau, họ lại bước ra. Sao trong thẻ lại không có tiền? Như Yên, chẳng lẽ họ không chuyển tiền sinh hoạt tháng sau cho cậu sao? Liễu Như Yên màu mặt rất xấu. Chắc chắn là không. Vân Chi tuyệt đối không phải là người như vậy.
Nói xong cô ta bấm một chuỗi số. Xin chào, số điện thoại quý khách đang gọi hiện đang bận. Vui lòng gọi lại sau. Thật sự bị chặn, sự xúc phạm và bẽ bàng ngay lập tức tràn ngập trong lòng Liễu Như Yên. Những người khác cũng nhận thấy không bình thường. Họ hề nói, Như Yên, hắn ta chặn số điện thoại của cậu, chẳng lẽ không muốn tài trợ cậu nữa? Vậy Như Yên cậu làm sao mà khao được? Đừng nói đến khao đi. Cuộc sống tiếp theo cũng là vấn đề. Như Yên, cậu có tiền không? Tôi đã gọi điện thoại đặt phòng rồi. Bây giờ không có tiền thì làm sao? Câu hỏi liên tiếp như những con dao đâm thẳng vào tim Liễu Như Yên. Đối với cô ta luôn tự trọng như vậy, cảm giác như bị người ta tát vào mặt vài cái. Bàn tay cầm điện thoại của cô ta run lên. Cô ta ngẩng đầu lên. Cách xa tôi vài mét, ánh mắt lạnh lùng nhìn chăm chăm vào tôi. Tôi nhíu mày, cảm thấy không tốt. Giây tiếp theo, Liễu Như Yên đột ngột nhấc chân, bước về phía tôi. Chu thiếu gia, 3.000 mà anh nhận lần trước, anh trả lại cho tôi đi. 3.000 mà cô ta nói là tiền điều trị mà Đào Vũ đưa cho tôi dưới áp lực của cảnh sát. Tôi nhíu mày, tại sao phải trả lại cô? Tiền này là của tôi, không phải là tiền mà anh bố thí. Tại sao không thể trả cho tôi? Đây là tiền bồi thường điều trị mà cảnh sát phán quyết. Vì hai người đánh người, Liễu Như Yên màu mặt tím tái, nhìn tôi như là đang nhìn kẻ thù giết bố. Nhưng thấy tôi không do dự, cô ta nghiến răng nói, tiền điều trị lần sau tôi sẽ cho anh. Anh hãy trả lại số tiền này cho tôi trước đi. Tôi cười lạnh một tiếng, nhìn cô ta như đang nhìn người ngốc. Quay đầu không trả lời cô ta nữa. Liễu Như Yên tức giận đến nỗi cắn chặt hàm răng. Võ thiếu gia, anh cố ý, đúng chứ? Chỉ vì tôi không muốn nhận tiền của anh, tiền bẩn thỉu của anh phải bắt nạt tôi như vậy sao? Cô ta nhìn chằm chằm vào tôi với ánh mắt âm u. Hít sâu một hơi, nhắm mắt lại, giống như đang là một sự hy sinh lớn lao. Từ từ hít một hơi thở rồi nói, được rồi, tôi không muốn anh trả tiền điều trị. Tôi chấp nhận sự bố thí của anh, được chưa? Đừng nổi giận nữa. Nhiều người đang nhìn đấy. Cho tôi tiền đi. Liễu Như Yên, cô có hiểu lời con người nói không vậy? Tôi nhịn không đánh cô ta một cái. Cô có thời gian để khao mấy cô bạn của cô. Ở đây hò hét với tôi. Hãy nghĩ đến tiền điều trị của mẹ cô đi. Liễu Như Yên mặt đờ ra, anh đang đe dọa tôi. Lúc này chú tài xế cuối cùng cũng lái xe đến. Tôi vội vàng mở cửa xe, nhưng Liễu Như Yên lại bắt chặt cửa xe, nói tiền điều trị của mẹ tôi không cần anh quan tâm. Có bác sĩ Lâm giúp tôi quyên góp. Đừng nghĩ rằng anh có thể đe dọa tôi chỉ hỏi anh một câu. Hôm nay anh cho tiền hay không? Tôi không do dự cướp lấy cửa xe đóng lại. Hơn nữa, hãy để bác sĩ Lâm quyên góp tiền cho cô, hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Sau đó tôi giục chú tài xế mau lái xe. Cuối cùng, Liễu Như Yên vẫn nhận được tiền khao tiệc, nhưng số tiền này là Đào Su cho cô ta. Nó cay cú đưa 1.000 tiền mặt cho Liễu Như Yên, nói khóc nức nở. Như Yên, đây là tiền sinh hoạt của tôi tháng sau. Đào Su, anh yên tâm, tôi chắc chắn sẽ trả lại. Tôi tin cô. Đào Su gật đầu. Nói xong nhớ ra chuyện gì liền nhắc nhở. Đúng rồi Như Yên, cô muốn thi vào trường nào? Liễu Như Yên không do dự mà nói, tất nhiên là Thanh Hoa. Cô ta học rất giỏi, mỗi lần thi đều đạt trong top 5 của khối. Thi vào Thanh Hoa chắc chắn là an toàn. Nghe thấy vậy, Đào Su mặt mày ủ rũ nói, Như Yên, tôi cũng muốn thi vào Thanh Hoa để tiếp tục chăm sóc cô. Tôi sợ nếu không có tôi, người khác sẽ bắt nạt cô, nhưng điểm của tôi còn cách Thanh Hoa một khoảng. Liễu Như Yên hoàn toàn không xem xét vấn đề của Đào Su. Cô ta nhíu mày, không phải có chỗ học bổng sao? Nhưng theo tôi biết, Võ thiếu gia cũng đang tranh chỗ học bổng này. Liễu Như Yên ngay lập tức bộc lộ bản tính có nghĩa khí, cộng thêm số tiền mà Đào Su cho cô ta vẫn còn trong tay. Cô ta liền hứa, có gì khó chứ? Tôi sẽ đi nói chuyện với Võ thiếu gia, bảo anh ta từ bỏ chỗ học bổng này. Thầy cô và hiệu trưởng trong trường rất thích tôi. Anh yên tâm, tôi chắc chắn sẽ giúp anh đạt được. Về điều này bản thân tôi không biết. Trong truyện gốc, tôi thực sự đã từ bỏ chỗ học bổng vì Liễu Như Yên, cuối cùng vẫn bằng nỗ lực của mình mà thi đỗ Thanh Hoa. Nhưng Liễu Như Yên lại không thi đỗ. Tuy nhiên chính vì Đào Su thi đỗ Thanh Hoa, giới thiệu cho Liễu Như Yên biết những người có quyền lực ở Thanh Hoa, mới khiến con đường báo thù của cô ta trở nên dễ dàng. Biết được hướng đi của cốt truyện, tôi quyết định điền thông tin vào phiếu đăng ký, nộp cho nhà trường. Chiều hôm sau, tôi đến nhà Vân một chuyến, lấy tất cả thư tín trao đổi với Liễu Như Yên, tất cả đều được lật ra. Trong thư Liễu Như Yên gọi tôi là anh Vân Chi, con nói chưa bao giờ gặp người nào như tôi, nhẹ nhàng như ngọc, hiểu biết và thông minh, thậm chí so sánh tôi với thần mặt trời Apollosi, làm cho người ta ghen tị. Vân Chi đứng bên cạnh nhìn tin nhắn của tôi, tiếp tục nói, nếu cô ta biết thần mặt trời của cô ta là người mà cô ta ghét nhất ở trường, không biết nó sẽ cảm thấy như thế nào. Tôi lườm cô ta một cái, hủy bỏ những lá thư này. Tôi và Vân Chi cùng xuống lầu, vừa đi đến chỗ rẽ, liền nghe thấy giọng nói cầu xin của Liễu Như Yên. Chú Vân, ông không thể dừng tài trợ cho con. Sắp tốt nghiệp trung học rồi, chờ con thi đỗ Thanh Hoa. Ông tin con mà đúng không? Nghe thấy tiếng bước chân, cô ta vô thức ngẩng đầu lên, rồi đối mặt với ánh mắt của tôi. Vân Chi nghe thấy lời nói của cô ta, cười lạnh một tiếng. Cô thật sự cho rằng nhà tôi rất quan tâm đến cô sao? Nếu chúng tôi muốn, mỗi năm có thể tài trợ hàng 10 học sinh thi đỗ Thanh Hoa. Tuy nhiên, lời này rơi vào tai Liễu Như Yên. Cô nghĩ cô là gì? Chỉ là công cụ cho chúng tôi chơi bời thôi. Mắt Liễu Như Yên đột nhiên đỏ lên. Cô ta nhìn Vân Chi và nhìn tôi không khác gì nhau.